Một tuần trôi qua, tình hình kinh tế chính trị ở Trung Quốc lại có thêm những diễn biến mới. Theo đó, tập đoàn bất động sản Evergrande tái khởi động 10 dự án bất động sản. Đồng thời, nước này thí điểm đánh thuế bất động sản tại một số khu vực. Cùng lúc đó, Trung Quốc thông qua luật tăng cường an ninh biên giới. Tại Hồng Kông, Hiệp hội Ngân hàng của đặc khu này cho biết vi phạm luật an ninh quốc gia có thể bị công khai toàn bộ tài sản. Trong khi đó, tại Mỹ, tỷ lệ ủng hộ ông Biden giảm mạnh nhất trong các đời tổng thống từ năm 1945 cho đến nay. Israel cho rằng việc mở lại lãnh sự quán của Mỹ tại Jerusalem có thể không xảy ra. Tại châu Á, Hàn Quốc phủ nhận thông tin em gái nhà lãnh đạo Triều Tiên đảo chính. Chính quyền quân sự Myanmar cam kết hợp tác với ASEAN. Afghanistan tiếp tục cấp hộ chiếu cho người dân. Các thông tin đáng chú ý khác, Pháp phóng thành công vệ tinh quân sự hiện đại. Ả Rập Saudi đạt mục tiêu không phát thải ròng vào năm 2060. Bán đấu giá 11 bức tranh Picasso. Chiêm ngưỡng tác phẩm điêu khắc của nghệ sĩ robot AI đầu tiên trên thế giới. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Ngọc Mai xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay và sau đây sẽ là những thông tin chi tiết. Thưa quý vị, tại Trung Quốc vào ngày 24 tháng 10 vừa qua, thì tập đoàn Evergrande cho biết đã tái khởi động hơn 10 dự án bất động sản ở 6 thành phố, bao gồm cả Thâm Quyến. Tuyên bố này được đưa ra sau khi tập đoàn này dường như đã tránh được kịch bản vỡ nợ vào phút chót hồi tuần trước. Vào cuối tháng 8, tập đoàn Evergrande của Trung Quốc cho biết một số dự án đã bị đình chỉ vì sự chậm trễ trong việc thanh toán cho các nhà cung cấp và nhà thầu, và họ đang đàm phán để tiếp tục việc xây dựng. Trong bối cảnh đang phải gồng gánh khoản nợ lên tới 300 tỷ đô la, Evergrande cũng không tiết lộ về số dự án cụ thể mà họ phải tạm dừng triển khai trong tổng số 1.300 dự án bất động sản trên khắp cả nước. Mãi cho đến ngày 24 tháng 10, tập đoàn bất động sản này mới thông báo rằng một số dự án họ tiếp tục thực hiện đã bước vào giai đoạn trang trí nội thất, trong khi các tòa nhà khác đã hoàn thành việc xây dựng. Evergrande cũng công bố một số bức ảnh của các công nhân xây dựng trong nhiều dự án khác nhau và có đóng dấu ngày giờ. Tập đoàn bất động sản lớn thứ hai Trung Quốc hồi tháng trước đã cam kết với người mua tiềm năng rằng họ sẽ hoàn thành việc xây dựng nhà ở và khẳng định đang tiến hành việc xây dựng một trong những sân vận động bóng đá lớn nhất thế giới ở thành phố Quảng Châu. Theo Tân Hoa Xã, chính phủ Trung Quốc đang chuẩn bị mở rộng thí điểm cải cách thuế tài sản trong bối cảnh nước này đẩy mạnh cuộc chiến chống đầu cơ bất động sản. Cụ thể, thì các quan chức thuộc Bộ Tài chính và Tổng cục Thuế của Trung Quốc sẽ soạn thảo các biện pháp để áp dụng thí điểm thuế này sao cho phù hợp với quyết định của Ủy ban Thường vụ Quốc hội Trung Quốc. Theo đề án thí điểm kéo dài 5 năm, khoản thuế mới sẽ được áp lên tất cả các loại hình bất động sản, ngoại trừ một số loại hình nhà ở nông thôn. Những chi tiết khác, chẳng hạn như ngày bắt đầu và các khu vực triển khai dự kiến sẽ được công bố sau đó. Các chuyên gia cho rằng việc đánh thuế bất động sản sẽ là một trong những thay đổi sâu sắc trong các chính sách bất động sản của Trung Quốc. Trong bối cảnh giá nhà ở tại nước này đã tăng hơn 2.000% kể từ khi Trung Quốc thực hiện tư nhân hóa thị trường nhà ở từ những năm 1990. Cũng theo Tân Hoa Xã, tại phiên bế mạc cuộc họp của Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc vào ngày 23 tháng 10 vừa qua, Trung Quốc đã thông qua luật tăng cường bảo vệ biên giới, có hiệu lực từ đầu năm sau. Theo Tân Hoa Xã, luật tăng cường bảo vệ biên giới mà Trung Quốc vừa mới thông qua quy định rằng ngay khi luật có hiệu lực, nhà nước sẽ thực hiện các biện pháp tăng cường phòng thủ biên giới, hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội ở khu vực biên giới, cải thiện dịch vụ công và cơ sở hạ tầng, cũng như hỗ trợ đời sống người dân và phát triển kinh tế trong khu vực. Song song với đó, Quân Giải phóng Nhân dân và lực lượng cảnh sát vũ trang nhân dân có nhiệm vụ canh giữ biên giới, chống lại mọi hành động xâm lược, lấn chiếm, xâm nhập và khiêu khích. Theo Reuters, với luật mới này, Trung Quốc có thể đóng cửa biên giới nếu một cuộc chiến tranh hoặc xung đột vũ trang gần đó đe dọa an ninh. Biên giới nước này đang đối mặt với nhiều vấn đề như căng thẳng với Ấn Độ, lo ngại tác động từ Afghanistan sau khi Taliban nắm quyền và Covid-19. Theo văn bản hướng dẫn mới nhất của Hiệp hội Ngân hàng Hồng Kông, các ngân hàng ở đặc khu này nên tiết lộ tài sản của những khách hàng bị phát hiện vi phạm luật an ninh quốc gia. Trong bản cập nhật ngày 22 tháng 10 về các câu hỏi thường gặp của Hiệp hội Ngân hàng Hồng Kông HKAB liên quan đến chống rửa tiền và chống tài trợ khủng bố, được công bố trên trang web của Cơ quan Tiền tệ Hồng Kông, Hiệp hội này khuyên rằng các ngân hàng nên tiết lộ tài sản của bất kỳ khách hàng nào bị bắt giữ hoặc bị buộc tội gây nguy hiểm cho an ninh quốc gia, hoặc khi các ngân hàng đã nắm được thông tin, nghi ngờ rằng tài sản đó là tài sản liên quan đến tội phạm. Nếu nhận được thông tin từ các cơ quan chức năng thì phải cung cấp ngay.
Người phát ngôn của SKMA cho biết đã thảo luận với các ngân hàng về các biện pháp để thực thi quy định này với các bên liên quan, bao gồm các cơ quan chức năng trong lĩnh vực chống rửa tiền và chống tài trợ khủng bố, theo thông lệ quốc tế. Còn tại Mỹ, theo một cuộc thăm dò do công ty tư vấn và phân tích Gallup có trụ sở tại Washington thực hiện, tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Joe Biden trong 9 tháng đầu nhiệm kỳ đã sụt giảm nhanh hơn bất kỳ người tiền nhiệm nào khác kể từ năm 1945. Theo một cuộc thăm dò do công ty tư vấn và phân tích Gallup thực hiện, tỷ lệ ủng hộ ông Biden đã giảm 11,3 điểm phần trăm, từ mức 56% trong 3 tháng, sau khi nhậm chức xuống mức 44,7% trong 3 tháng gần đây. Tỷ lệ ủng hộ dành cho người tiền nhiệm của ông là cựu Tổng thống Donald Trump chỉ giảm 4,4% trong 9 tháng đầu nhiệm kỳ. Nguyên nhân khiến cho tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Biden sụt giảm mạnh trong tháng 7 được cho là do ông không xử lý tốt đại dịch COVID-19. Thêm một nguyên nhân lớn khác là do cuộc rút quân đầy hỗn loạn của quân đội Mỹ khỏi Afghanistan vào cuối tháng 8 vừa qua. Tỷ lệ ủng hộ trung bình 44,7% từ tháng 7 đến tháng 10 năm 2021 được coi là mức thấp nhất so với 11 tổng thống Mỹ khác từ sau chiến tranh thế giới thứ hai, trừ ông Donald Trump. Và mới đây thì ông Aidan Rohn, Thứ trưởng Ngoại giao Israel cho biết chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden nên gác lại kế hoạch mở lại cơ quan đại diện ngoại giao của Mỹ cho người Palestine ở Jerusalem, do trước đó Israel đã lên tiếng phản đối động thái này. Vào năm 2018, cựu Tổng thống Donald Trump đã gộp chung Tổng lãnh sự quán Mỹ tại Jerusalem, nơi tiếp đón và giải quyết đơn từ của người Palestine với Đại sứ quán Mỹ mới ở Israel. Điều này được Israel ca ngợi, nhưng bị người Palestine lên án dữ dội. Trong tháng này, thì Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã nhắc lại kế hoạch mở lại lãnh sự quán của Washington như một phần trong nỗ lực khắc phục quan hệ với người Palestine. Tuy nhiên, ông không đưa ra mốc thời gian cụ thể. Đáp lại, thì Thứ trưởng Rohn nói trên kênh truyền hình Ynet TV của Israel rằng: "Tôi nghĩ là tôi có lý do chính đáng để tin rằng điều này sẽ không xảy ra, bởi người Mỹ hiểu rõ rằng chính trị phức tạp đến mức nào. Mỹ và Israel đang có quan hệ rất tốt. Tôi không tin rằng Washington sẽ làm chúng tôi bất ngờ." Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác, vào ngày 24 tháng 10, Cơ quan Tình báo Quốc gia Hàn Quốc NIS cho biết thông tin cho rằng bà Kim Yo-jong, em gái nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đạo chính, lật đổ anh trai là hoàn toàn không đúng sự thật. Một quan chức chính phủ Hàn Quốc cũng cho rằng thông tin này là sai trái. Gần đây có một số trang tin dẫn nguồn một báo cáo của tờ Globe có trụ sở tại Mỹ cho rằng bà Kim Yo-jong đã tiến hành đảo chính trong khoảng thời gian từ ngày 6 tháng 5 đến ngày 5 tháng 6 vừa qua và loại bỏ ông Kim Jong-un khỏi vị trí lãnh đạo đất nước Triều Tiên. Báo cáo khẳng định ông Kim Jong-un xuất hiện tại các sự kiện gần đây thực chất là một kẻ mạo danh, bởi vì ngoại hình của ông khác với trước đây vì đã giảm cân đáng kể. Kể từ năm ngoái, truyền thông thường xuyên đề cập đến các đồn đoán về sức khỏe của ông Kim Jong-un. Cơ quan Tình báo Quốc gia Hàn Quốc NIS đã bác bỏ những tin đồn về vấn đề sức khỏe của ông Kim, cho rằng đây là các tin đồn vô căn cứ, và tin đồn em gái ông Kim muốn đảo chính cũng hoàn toàn là bịa đặt. Thưa quý vị, vào ngày 24 tháng 10, chính quyền quân sự tại Myanmar cam kết hợp tác nhiều nhất có thể với kế hoạch hòa bình đã được nhất trí trước đó với Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, bất chấp việc tổ chức này mới đây đã quyết định không mời nhà lãnh đạo quân đội Myanmar dự hội nghị thượng đỉnh ASEAN sắp tới. Theo Reuters, chính quyền quân sự ở Myanmar mới đây cho biết nước này sẽ duy trì nguyên tắc sống chung hòa bình với các nước khác, cũng như hợp tác với ASEAN, theo thỏa thuận hòa bình đồng thuận 5 điểm hồi tháng 4 vừa qua, vốn nhận được sự ủng hộ của các nước phương Tây và Trung Quốc. Trước đó, Brunei, quốc gia hiện giữ vai trò Chủ tịch Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN, ngày 15 tháng 10 cho biết sẽ mời một đại diện phi chính trị của Myanmar tham dự hội nghị thượng đỉnh sắp tới của các nhà lãnh đạo khối, đồng nghĩa với việc loại trừ sự tham gia của lãnh đạo chính quyền quân sự Myanmar, Thống tướng Min Aung Hlaing. Sau nhiều tháng trì hoãn, thì chính quyền Afghanistan đã nối lại việc cấp hộ chiếu cho công dân. Điều này đã tiếp thêm niềm hy vọng cho những người đang cố trốn chạy khỏi đất nước sau khi Taliban trở lại nắm quyền kể từ tháng 8. Văn phòng hộ chiếu ở thủ đô Kabul, Afghanistan vốn nổi tiếng nhiều quy định và hối lộ. Người nghèo không thể xin cấp hộ chiếu, thì nay dưới sự quản lý của chính quyền Taliban, quy trình cấp hộ chiếu được diễn ra nhanh, công khai và minh bạch hơn. Mọi thứ được diễn ra có trình tự và không có đám đông vây kín nữa. Một số người đã đi du lịch nước ngoài với hộ chiếu chúng tôi cấp, không có vấn đề gì xảy ra cả. Hộ chiếu mới do chính phủ Taliban cấp có tên là Cộng hòa Hồi giáo Afghanistan, về ngoại hình không khác gì với hộ chiếu do chính phủ trước cấp. Chúng tôi có thể lấy hộ chiếu trong vòng 3 ngày. Tôi rất hài lòng với cách mà nhân viên văn phòng hộ chiếu tiếp đón chúng tôi.
Taliban nói rằng sẽ cấp hộ chiếu cho tất cả những ai nộp đơn những trường hợp ra nước ngoài với mục đích chữa bệnh hoặc du học sẽ được ưu tiên. Theo nguồn tin, Taliban đã nhận được hơn 180.000 đơn đăng ký trực tuyến và dự kiến sẽ sắp cấp 24.000 hộ chiếu. Kính thưa quý vị, cuộc sống của người dân Afghanistan đang trở nên ngày một khó khăn hơn trong bối cảnh khủng hoảng kinh tế ở quốc gia này vẫn chưa được giải quyết mà ngày càng tồi tệ hơn. Tại một khu chợ vàng ở thủ đô Kabul, Afghanistan, nhiều người dân đang phải bán đi kim loại đá quý mà mình tích trữ nhiều năm để bán lấy tiền trang trải cho chi phí sinh hoạt hàng ngày. Kể từ khi chính phủ mới lên cầm quyền, chúng tôi không có thu nhập tốt, chúng tôi không bán được hàng và còn phải thu mua rất nhiều vì người dân đang ồ ạt đem vàng đến để bán. Cuộc sống đang rất khó khăn, nền kinh tế ngày càng chìm sâu trong khủng hoảng, lạm phát ngày một gia tăng. Afghanistan bắt đầu rơi vào cuộc khủng hoảng sau khi lực lượng Taliban theo chủ nghĩa Hồi giáo cứng rắn trở lại cai trị đất nước. Đây chính là nguyên nhân chính khiến nguồn hỗ trợ hàng tỷ đô la Mỹ cho nền kinh tế Afghanistan đột ngột bị đóng băng. Nhiều hệ quả kéo theo sau đó đã và đang đè nặng lên đôi vai của chính người dân đất nước này. Thất nghiệp, đói nghèo tiếp tục bủa vây và nhấn chìm họ trong vũng lầy không lối thoát. Vào ngày 24 tháng 10 vừa qua, Uzbekistan, quốc gia nằm ở khu vực Trung Á, đã chính thức tổ chức bầu cử tổng thống. Theo giới quan sát, Tổng thống đương nhiệm Shavkat Mirziyoyev không phải đối mặt với sự phản đối nào và gần như chắc chắn sẽ giành được chiến thắng trong nhiệm kỳ thứ hai. Trong cuộc bầu cử tổng thống lần thứ 6 diễn ra tại Uzbekistan, Tổng thống đương nhiệm là Shavkat Mirziyoyev gần như nắm chắc phần thắng. Nếu đúng là như vậy, ông có thể mở rộng các chiến dịch cải cách đất nước của mình, giúp nước này mở cửa thương mại hơn nữa để đón các dòng vốn đầu tư từ nước ngoài, trong khi vẫn duy trì một hệ thống chính trị chặt chẽ. Nhà lãnh đạo 64 tuổi đã xây dựng lại mối quan hệ của đất nước với cả Nga và các nước phương Tây khác, vốn đã trở nên căng thẳng dưới thời người tiền nhiệm Islam Karimov, tổng thống đầu tiên của Uzbekistan sau độc lập. Ông Mirziyoyev cũng đã dỡ bỏ một số hạn chế đối với các hoạt động tôn giáo, cải thiện các hoạt động của các dịch vụ an ninh và giám sát việc thả một số tù nhân chính trị đã bị giam giữ do cách tiếp cận không khoan nhượng của người tiền nhiệm Karimov. Đến nay, nước này vẫn chưa có đảng đối lập thực sự nào, dù các blogger và phương tiện truyền thông hiện có thể chỉ trích các quan chức cấp cao và nêu ra các vấn đề nhạy cảm, nhưng họ không bao giờ nhắm vào chính tổng thống. Chuyển sang một thông tin về không gian. Theo người phát ngôn lực lượng không gian Pháp, Đại tá Stefan Speth, nước này vừa phóng thành công một vệ tinh hiện đại lên quỹ đạo trái đất, được thiết kế để giúp các lực lượng quân sự của Pháp trên thế giới liên lạc nhanh chóng và an toàn hơn. Theo đại tá Stephen Pace, vệ tinh được thiết kế để chống lại các hoạt động gây hấn cũng như can thiệp quân sự trên mặt đất và trong không gian. Cụ thể, tên lửa Ariane 5 đã được phóng từ bãi Coros, Guyana vào chiều ngày 23 tháng 10. Đưa vệ tinh Syracuse 4A vào quỹ đạo trái đất. Sau 38 phút 41 giây, vệ tinh này có thể khảo sát môi trường xung quanh và tự di chuyển để tránh một cuộc tấn công. Vệ tinh cũng được trang bị công nghệ tiên tiến như anten chống phá sóng và bộ xử lý trung tâm kỹ thuật số. Nhờ đó mà nó có thể chống lại được cả những cách thức phá sóng tinh vi nhất. Ngoài ra, vệ tinh cũng được trang bị để tránh các xung điện từ thường xuất hiện sau một vụ nổ hạt nhân. Sau đây là một số thông tin về môi trường, thưa quý vị. Mới đây, Bộ trưởng Năng lượng của Ả Rập Saudi, Hoàng tử Abdulaziz bin Salman Al Saud cho biết nước này muốn trở thành nhà cung cấp hydro hàng đầu thế giới. Bước đi này một lần nữa chứng minh các cam kết của quốc gia xuất khẩu dầu mỏ lớn nhất thế giới với môi trường. Hoàng tử cho biết thêm, Ả Rập Saudi dự kiến là xuất khẩu khoảng 4 triệu tấn hydro vào năm 2030 cho các nước lân cận. Giám đốc điều hành của Aramco, công ty dầu mỏ và khí đốt thiên nhiên quốc gia, ông Amin Nasser cho biết, vào đầu năm nay, Ả Rập Saudi đang tìm kiếm các thỏa thuận hydro tại các thị trường chủ chốt của mình để mở rộng sản lượng và nhận thấy tiềm năng tăng trưởng mạnh mẽ. Cam kết của quốc gia Trung Đông này được đưa ra trong bối cảnh ngày càng có nhiều lời kêu gọi giảm đầu tư vào nhiên liệu hóa thạch để chuyển trọng tâm sang các nguồn năng lượng tái tạo. Thưa quý vị, Thái tử Ả Rập Saudi Mohammed bin Salman mới đây còn cho biết quốc gia xuất khẩu dầu mỏ hàng đầu thế giới đặt mục tiêu đạt mức phát thải khí nhà kính ở mức bằng không, chủ yếu được tạo ra bằng cách đốt nhiên liệu hóa thạch vào năm 2060, muộn hơn 10 năm so với Mỹ. Thái tử Mohammed bin Salman, Bộ trưởng Năng lượng, cho biết Ả Rập Saudi sẽ giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu, nhưng cũng nhấn mạnh tầm quan trọng tiếp tục của hydrocarbon và cho biết sẽ tiếp tục đảm bảo sự ổn định của thị trường dầu mỏ. Ông cũng cho biết họ sẽ tăng gấp đôi lượng cắt giảm khí thải mà họ có kế hoạch đạt được vào năm 2030. Các phát biểu này được đưa ra tại sáng kiến xanh của Ả Rập Xê Út, SGI, trước COP26,
Hội nghị khí hậu của Liên Hiệp Quốc ở Glasgow vào cuối tháng này với hy vọng sẽ đồng ý cắt giảm khí thải toàn cầu sâu hơn để giải quyết tình trạng ấm lên toàn cầu. Hoa Kỳ, quốc gia phát thải lớn thứ hai thế giới, cam kết đạt được net zero, nghĩa là không thải ra nhiều khí nhà kính hơn mức mà nó có thể thu được hoặc hấp thụ vào năm 2050. Tuy nhiên, Trung Quốc và Ấn Độ, những quốc gia phát thải lớn nhất và thứ ba thế giới, đã không cam kết trong cùng thời gian này. Cũng liên quan đến môi trường, mới đây tại một sự kiện ở Ả Rập Xê Út, Thái tử Charles của Anh cho biết có một lối đi nhanh để biến các hành động giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu diễn ra chậm hơn. Đó là Hội nghị biến đổi khí hậu của Liên Hiệp Quốc COP26 sẽ bắt đầu vào cuối tháng 10 này. Để đạt được điều đó thì các bên tham gia phải có mục tiêu rõ ràng với mục tiêu phát thải ròng vào năm 2050. Thái tử Charles cho biết sáng kiến xanh của Ả Rập Xê Út và sáng kiến xanh Trung Đông cũng do nước này tổ chức sẽ giúp thế giới đẩy nhanh tiến độ trong công tác bảo vệ môi trường. Thưa quý vị, theo hãng thông tấn Associated Press, Facebook ở Ấn Độ đã tiếp tục hạn chế lời nói căm thù, thông tin sai lệch và các bài đăng kích động, đặc biệt là nội dung chống Hồi giáo. Thậm chí, các nhân viên của gã khổng lồ mạng xã hội này cũng nghi ngờ về động cơ và mục đích của việc làm này. Dựa trên nghiên cứu được thực hiện gần đây kể từ năm 2019, Facebook đã không ngừng ngăn chặn các nội dung không chuẩn mực tại Ấn Độ, chủ yếu là do những căng thẳng trong cộng đồng tôn giáo ở Ấn Độ gây ra những làn sóng tranh cãi không đáng có, thậm chí là gây ra bạo lực. Theo hãng thông tấn Associated Press, Facebook đã nhận thức được vấn đề này trong nhiều năm qua và liên tục đặt ra câu hỏi về việc liệu họ đã làm đủ để giải quyết các vấn đề hay chưa. Nhiều nhà phê bình và chuyên gia kỹ thuật số nói rằng mạng xã hội này đã không làm được như vậy, đặc biệt là trong trường hợp có sự tham gia của các thành viên đảng Bharatiya Janata, cầm quyền của Thủ tướng Narendra Modi. Trên khắp thế giới, Facebook ngày càng trở nên quan trọng trong chính trị và Ấn Độ cũng không phải là ngoại lệ. Thủ tướng Modi đã tận dụng nền tảng này để mang lại lợi thế cho đảng của mình trong các cuộc bầu cử. Theo báo cáo từ The Wall Street Journal, có một số nghi ngờ được đặt ra rằng liệu Facebook có thực thi các chính sách về lời nói căm thù thực sự hay không. Vào năm 2015, ông Modi và CEO Facebook Mark Zuckerberg còn chụp một tấm ảnh thể hiện sự gắn bó tại trụ sở Facebook. Kính thưa quý vị, 11 bức tranh của họa sĩ nhà điêu khắc nổi bật nhất của thế kỷ 20, Picasso, mới đây đã được đem ra bán đấu giá tại Las Vegas, Mỹ vào hôm 23 tháng 10 vừa qua với tổng số tiền thu về hơn 100 triệu đô la Mỹ. Buổi đấu giá 11 bức tranh của họa sĩ Picasso do hãng Sotheby's tổ chức được diễn ra tại khách sạn Bellagio ở thành phố Las Vegas, thuộc bang Nevada của Mỹ. Đây là một phần nằm trong chuỗi hoạt động kỷ niệm ngày sinh nhật lần thứ 140 của Picasso. Trong số bức tranh được đấu giá, Female Parade Cloth Orange năm 1938 là tác phẩm được đấu giá cao nhất với 40,5 triệu đô la Mỹ. Trong khi đó, hai bức tranh Homie at Enfant và Puss D. Homie lần lượt rơi búa ở mức giá là 24,4 triệu đô la Mỹ và 9,5 triệu đô la Mỹ. Còn các tác phẩm còn lại thu về khoảng vài triệu đô la Mỹ cho mỗi bức. Ban tổ chức cho biết sự kiện thành công ngoài mong đợi, mang về tổng cộng hơn 100 triệu đô la Mỹ. Pablo Picasso sinh năm 1881, mất năm 1973 là họa sĩ, nhà điêu khắc người Tây Ban Nha. Ông là một trong những nghệ sĩ nổi bật của thế kỷ 20 với nhiều tác phẩm nổi tiếng. Nhiều trong số đó nằm trong danh sách những tác phẩm nghệ thuật đắt giá nhất thế giới. Ấn tượng mạnh với cách mà thần đồng 4 tuổi Jan Anserman chơi bóng, câu lạc bộ Arsenal mới đây đã đưa ra một quyết định táo bạo khi tuyển mộ cầu thủ này. Jan Anserman, cậu bé 4 tuổi được mệnh danh là Tiểu Messi, đã chính thức trở thành cầu thủ trẻ tuổi nhất của học viện bóng đá Arsenal. Trong một thông báo thì tuyển trạch viên của pháo thủ Stephen Dean cho biết, cậu nhóc làm được những điều hiếm có ở độ tuổi của mình. Khi tôi thấy Sherman, tôi đã rất ấn tượng. Tôi gọi cho một người bạn và anh ấy xác nhận cậu bé chỉ mới 4 tuổi. Tôi thật sự không thể tin. Tôi đã nói chuyện với cha mẹ của Sherman rồi đưa cậu bé đi tập thử vài buổi. Sherman là một tài năng thật sự. Theo video được đăng tải trên mạng xã hội, mặc dù đối đầu với những cầu thủ gấp đôi tuổi, nhưng Sherman vẫn không chùn bước và tự tin thể hiện khả năng giữ thăng bằng và đi bóng tuyệt vời. Với tài năng này, cậu bé được nhiều người ưu ái gọi với cái tên là Tiểu Messi. Thế nhưng, khi đồng ý để con trai mình tham gia đào tạo chuyên nghiệp ở độ tuổi nhỏ như vậy, cha của Sherman đã gặp không ít chỉ trích. Ông khẳng định rằng Sherman khác biệt với bạn bè cùng lứa tuổi và đang không ngừng tiến bộ. Truyền thông nhận định dù các câu lạc bộ bóng đá hiện đã được phép chiêu mộ các cầu thủ từ mọi lứa tuổi, nhưng việc một đội ký hợp đồng với chân sút nhí 4 tuổi là điều rất hiếm.
Quý vị thân mến, chắc nhiều người trong chúng ta đã biết đến Aida, robot kiêm nghệ sĩ AI đầu tiên trên thế giới. Và mới đây thì các tác phẩm điêu khắc của Aida vừa được trưng bày tại một buổi triển lãm ở Ai Cập. Khoác lên mình chiếc váy hoa văn màu cam cùng khăn choàng cổ lụa màu xanh, thoạt nhìn, ít ai có thể nhận ra nghệ sĩ này là một robot. Aida được biết đến là robot sở hữu trí tuệ nhân tạo đầu tiên trên thế giới, có thể tạo ra tác phẩm nghệ thuật tương tự như con người thông qua các thuật toán. Trong số các tác phẩm của Aida được trưng bày trong buổi triển lãm Forever is Now trên đỉnh cao nguyên Giza rộng lớn của Ai Cập, đây là một tác phẩm nổi bật nhất. Tác phẩm điêu khắc được làm bằng đất sét dài 2,5 mét, lấy cảm hứng từ nhân sư. Tác phẩm có tạo hình như một con người với 3 chân robot, nằm nghiêng một bên trong quan tài lớn bằng kim loại và thủy tinh. Aida đã tạo ra tác phẩm này bằng tay của mình từ đất sét. Các dấu vết mà bạn nhìn thấy trên tác phẩm đều đã được thực hiện bởi các ngón tay của Aida. Để đến với buổi triển lãm này, Aida đã cùng với ông Mauler, một trong những người tạo ra Aida, đã trải qua không ít khó khăn khi bị lực lượng Ai Cập giam giữ suốt 10 ngày vì lo ngại vấn đề an ninh. Triển lãm Forever is Now kéo dài đến ngày 7 tháng 11 với sự hỗ trợ của Bộ Du lịch và Cổ vật cùng Bộ Ngoại giao Ai Cập và UNESCO. Thưa quý vị, một dự án kết hợp giữa búp bê và thời trang truyền thống mới đây đã được một người phụ nữ ở Jordan thực hiện. Hãy cùng Ngọc Mai tìm hiểu dự án thú vị này nhé! Niềm đam mê búp bê và thời trang truyền thống đã truyền cảm hứng và thôi thúc chị Dima Abu Kwao, một người phụ nữ Jordan, tạo nên một dự án bảo tồn và quảng bá di sản Ả Rập. Dự án Madina nói về những con búp bê truyền thống mặc váy Jordan hoặc Palestine đến từ các khu vực khác nhau. Mục tiêu của dự án là để lưu giữ bản sắc văn hóa của chúng tôi. Chia sẻ với truyền thông, chị Kwao cho biết thường tìm cảm hứng thiết kế các bộ trang phục khi đến Tiza, một bảo tàng ở Jordan, nơi sở hữu bộ sưu tập trang phục truyền thống lớn nhất ở khu vực. Ngoài mục tiêu bảo tồn văn hóa, dự án này còn tạo nên công ăn việc làm cho một bộ phận phụ nữ và trẻ em gái ở Jordan. Từ công việc may quần áo cho búp bê, họ có thể kiếm được nguồn thu nhập ổn định. Thông tin thú vị vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Ngọc Mai xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị khán giả. Mến chúc quý vị sẽ có một tuần đầy năng lượng. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo được phát sóng trên kênh FBNC.